nay mình sẽ bảo một chiếc máy hàn sử dụng bóng công suất IGBT hoàn toàn mới nha. Rất nhỏ. Trong máy hàn có một dây này. Dây hàn, dây mát và ngắn này, một tay hàn, đây rồi bắt nó đây. Còn đây là chiếc máy hàn của chúng ta. Tốt, rất cẩn thận. Rất nhẹ. Chạy ngón út luôn. Cái phích cắm dây rất là to. Còn cái của mình này. Đấy, các bạn thấy không? Rất là chất. Công tắc nguồn này, quạt gió. Đây là hai cái chân cắm của dây hàn này. Đây là núm điều khiển công suất cái hàn nhá. Còn có manual hướng dẫn này. Đây là thẻ bảo hành nhá. Trong này toàn tiếng Anh thôi. Nhờ sử dụng công nghệ bóng công suất IGBT nên máy có kích thước và trọng lượng nhỏ nhưng lại mang trong mình một công suất lớn. Công suất thì thật là kinh khủng. Và bây giờ mình sẽ trực tiếp test thử hàn bằng que 4 ly cho các bạn xem nhé. Từ 4 ly đến 3 ly 2 đến 2,5 nhé. Bởi có công suất lớn nên mình sẽ hàn thử que 4 ly trước nha. Đây có 3 loại que. 4 ly này, 3,2 ly này và 2,5 ly nhá. Việt có một cái que hàn chịu lực rồi. Đặc biệt chúng ta còn quất một que hàn chịu lực luôn. Đây, 4 ly chịu lực. 4 ly nhá. Chuyên để hàn các mối hàn có tính năng chịu lực cao. Đừng muốn đây. Mắc công suất luôn đấy. Mắc công suất là hàn que 4 ly. Đấy. Vâng, test thử các bạn là thử 2 que liên tục nhé. Khi mà hàn một que 4 ly mà hàn liên tục thì que 3 ly không là gì cả, 3 ly 2, 2 ly, 2,5 ly không là gì cả. Đã kiểm tra dòng đầu vào các bạn xem nhé. Ra cái dòng điện đầu vào, điện đầu vào.
Đấy, chúng ta thấy chưa, 27, 28, 30, hơn 30 một chút. Đây là máy của chúng ta đang hoạt động công suất max hàn que 4 ly là khoảng độ 6,8 kg nhé. Đây bây giờ đặc biệt bây giờ mình sẽ hàn một cái que hàn chịu lực mà theo như bên một số xưởng hàn cơ khí họ nói cái que này là cái que hàn chuyên để hàn gang và hàn những cái mối hàn có chịu lực cao, rất là khó hàn với những máy thông thường không thể hàn nổi. Thì mình bây giờ mình cũng chưa biết là cái máy này có hàn được không, nhưng mình sẽ thử cho các bạn xem cái mòi có thể hàn được không. Giờ mình sẽ dí hết cái que này hoặc rất là nhẹ. Mình nghĩ là cái hàng này vẫn trong tầm công suất của máy. Không tiếp xúc, khi đã tiếp xúc rồi nó cháy rất là bền và cảm giác cháy rất là nhẹ và mạnh. Và từ cái hàng này người thợ hàn nói là cái hàng này nó rất là khó hàn, thì nó yêu cầu cái dòng để hàn rất lớn. Những máy thông thường có thể rất là khó hàn, thậm chí không hàn được. Nhưng mà mình cảm nhận mình không phải thợ hàn nhưng mình cảm nhận hàn rất nhẹ. Xong rồi đó trước đó bạn phải hàn hai que ba bốn thông thường để hàn ga mà hàn chi tiết một ga rồi ok thì thấy hết. Ok. Bố mình đang hàn chuẩn bị que hàn 2,5 2,5 ly hàn ống kẽm nhá. Có thể 7 về 50, 7 về 50 Mới là cái Tuy nhiên là quá khỏe thì sẽ không hàn được que nhỏ. cho cái công suất nhỏ để hàn, để xem cái mức tối thiểu của cái máy này nó hàn được que 2,5 ly là công suất của nó là bao nhiêu ampe. Hiện tại là 60 ampe, 60 ampe đầu ra, 60 40 thủ. 60 thủ. 60 thì cho giảm xuống 55 đi. 50 thôi. 50 55 xem nào. 50. Đang hàn ở mức dòng 50 các bạn nhé, 1/4 công suất đấy. Vì hàn kẽm, tắc hàn kẽm họ cũng không được thể hàn lâu được, vì hàn lâu kẽm nó mỏng nó dễ cháy. Nhưng mà mình nhấn mạnh rằng đây là cái công suất thực, cái máy này ra luôn là công suất thực chứ không phải công suất ảo. Mình ra hiện tại là 50 ampe đầu ra, 50 output thì có thể đảm bảo được hàn được kẽm. Thế đầu vào thì mình nhìn đợi một lát hàn thì mình nhìn thấy được bây giờ nó đang Còn 14 này. dòng đầu ra thì là ở cái mức khoảng tầm 10 ampe đầu vào thì nó cho ra công suất đầu ra là 50 ampe. Nhưng mà bảo nó nếu mà ly tư thì 50V, còn nếu ly 1 chỉ cần 30V thôi. Đây là mình không phải thợ, nhưng mà theo thợ nói thì hàn cái loại kẽm mà mỏng hơn nữa thì các bạn có thể hàn ở mức độ khoảng tầm 40 ampe hoặc là thậm chí thấp hơn 40 ampe vẫn có thể hàn được. Đấy hàn Ly tư thì hàn 50, còn ly 1 thì khả năng là 50 không chưa hàn được. đấy, hiện tại là 41 ampe đầu ra thì cũng có thể hàn được kẽm ly 1. Dòng đầu vào hiện tại nó giảm tầm 8 đến 9 ampe đầu vào. 50 thì hàn được ly tư, 40 thì hàn được ly 1. Ok.
Ok. Cái này là chủ yếu là do cái tay nghề của các bạn đảm bảo hàn được đẹp hay không thôi, còn đối máy của mình đảm bảo là hàn công suất là công suất ra là công suất thực chứ không phải công suất ảo. 40 mất. Chỉ thị bao nhiêu thì ra công suất đúng như vậy. 40 ly tư mà nó quá ra. Nếu mà bỏ quá thì giảm một cái ly tư có 40W 40V là được tất cả các loại kém. 40V là các loại kém là đẹp. Hiện tại cái máy này, hình quay vẫn nhìn thấy mà vẫn nhìn thấy 40, hiện tại là 41 ampere đầu ra. Đấy, Đấy. đấy. Ok. Hàn rất là ngấu, thợ đánh giá là mỏ hàn rất là ngấu và cảm giác là hàn rất nhẹ. Nếu mà cái độ 40V nó hàn được mỗi hàn như này là biết này. Đấy 40V nó hàn được cấp như này. Quay sang cái máy hàn đang ở là 40 ampere, 40 ampere đầu ra. 40 cái chất lượng là hàn rất là đẹp, mỗi hàn là đẹp rồi. 40V là đẹp, quá đẹp. Công suất đầu ra luôn là công suất thực, không phải là công suất ảo như một số dòng máy hiện tại đang có trên thị trường Việt Nam. Mỗi hàn đã lún hết rồi, nên chưa phải mỗi hàn gồ. Ngấu, ngấu luôn. Đủ nó xong lên, mỗi hàn mới lún được. Mỗi hàn gồ lên là một điểm còn yếu. Mỗi hàn lún hết rồi. Hiện tại là mình hàn cũng tương đối lâu nhưng mà hiện tại sờ đây rất là mát, hiện tại mình không có cái gì để có thể đo được nhiệt độ cho các bạn xem, nên là sắp tới mình sẽ tháo hết ra và mình hàn trực tiếp, sau đó mình sờ trực tiếp cho các bạn xem là cái độ nóng của cái cánh tản nhiệt. Như thông thường như một số thợ nói là những cái máy hàn thông thường ấy, nếu mà tháo ra mà sờ vào cánh tản nhiệt mà hàn trong vòng khoảng tầm vài que là có thể không sờ nổi vì nó rất là bỏng. Nhưng hiện tại mình chưa tháo được, khi nào mình tháo mình sẽ test cho các bạn là mình hàn tầm vài que, tầm 3 đến 5 que, sau đó mình sờ trực tiếp vào cái tản nhiệt xem nó có nóng không. Vì theo phản hồi của bên hãng họ cung cấp cho mình là cái này hàn nó sẽ mát hơn các máy hàn thông thường hiện tại ở Việt Nam theo cái công nghệ cũ là công nghệ chạy nước phết. Xin nhấn mạnh các bạn là cái công nghệ IGBT là công nghệ áp dụng trên máy hàn, là một cái dòng máy Funai này đầu tiên trên thị trường Việt Nam. Hiện tại là với cái hứa hẹn là máy mới ra và công nghệ mới nên là sẽ không có hàng giả, nên các bạn yên tâm về chất lượng. Bên mình chỉ bán hàng những cái hàng có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng chính hãng, không bán hàng trôi nổi và những cái hàng không rõ nguồn gốc. Thì sau đây mình cũng xin kết thúc một cái bài giới thiệu ngắn về cái dòng máy bên mình là máy Funai. Theo tiếng Anh các bạn đọc là Funai thì đúng hơn. Mình giới thiệu qua về cái thông số kỹ thuật và đặc tính kỹ thuật rồi cho thợ hàn thực tế. Mình cảm nhận ban đầu các bạn tự đánh giá hoặc là mình cũng xin bạn khách đánh giá một chút là theo thợ bên mình nói thì là hàn rất là ok. Theo mình cảm nhận chủ quan thì máy cũng rất là về ngoại hình thì rất là ok, rất là đẹp, và hai là kích thước nhỏ gọn, rất là tiện mang vác đi làm công trình xa hoặc những công trình ở trên độ cao. Rồi sau đây mình xin kết thúc.